by the water puppet pieces. Right at the moment, the performance of the actors and actresses of Vietnam National Puppetry Theatre is glad to begin. Anh chị em ơi, sư tử Bách Cú Tri Vương, thái thú này ra diễn hiện trường, tranh đua một cuộc rất hùng cường, chưa biết cầu này vào tay ai rất.
đàn lao ý sao đã vui sóng nước sàn rào ca mừng ta đốt răng sao trên rào. Ui, cá to mình ơi. Ui giời. Chào bác trai. Gơm bạc cũng nầm giặt hết cả mình. Khẽ tay thôi bác ơi. Đông nước quá bác ơi. Đi lùi ra chỗ khác nào. Được cái nào chứ bác Ôn Đêm ơi. Ôi trời ơi. Út cá bây giờ nào rồi nhanh.
performance is finished. We hope that you had a good relaxed time and enjoyed the show. On behalf of the